Phần lớn chúng ta nghĩ phương tiện càng lớn thì càng cần đèn pha mạnh để nhìn rõ hơn. Nhưng suy nghĩ đó lại không đúng với một con tàu tránh va chạm giữa đại dương. Và sự thật nằm trong vài ánh đèn nhỏ mà gần như không ai biết cách đọc. Có một lỗ hổng mà gần như ai trong chúng ta cũng từng mắc phải khi nhìn những con tàu khổng lồ lênh đênh trên biển giữa màn đêm. Một chiếc ô tô chạy trên đường tối không thể thiếu đèn pha, trong khi một con tàu container trị giá hàng trăm triệu đô la Mỹ chở hàng chục nghìn tấn hàng băng qua đại dương suốt nhiều ngày đêm lại không sử dụng những chùm đèn pha khổng lồ soi mặt biển phía trước để dẫn đường trong hành trình bình thường. Điều ngạc nhiên hơn, đây không phải thiếu sót về công nghệ mà là một lựa chọn có chủ đích dựa trên vật lý, kỹ thuật và các quy tắc an toàn hàng hải quốc tế của Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO thông qua CONRES và SOLAS. Mến chào quý vị và các bạn. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện, giải mã khoa học đằng sau những điều quen thuộc, hãy nhấn đăng ký kênh để ủng hộ DECODE 360 Lab. Sự đồng hành của bạn là động lực để tôi tiếp tục làm những video chất lượng hơn. Lúc bắt đầu tìm hiểu chủ đề này, tôi nghĩ rất đơn giản, có lẽ đèn pha trên tàu không đủ mạnh hoặc đại dương quá rộng nên việc chiếu sáng không hiệu quả. Nhưng khi đọc các tài liệu kỹ thuật và quy định của IMO, tôi nhận ra chúng ta đang áp cách suy nghĩ của người lái ô tô vào một thế giới vận hành theo quy luật hoàn toàn khác. Điều thú vị là, dù đứng tại cảng Los Angeles của Hoa Kỳ, Barcelona của Tây Ban Nha hay Cái Mép, Thị Vải của Việt Nam, bạn sẽ gặp những con tàu lặng lẽ di chuyển trong bóng tối với cùng một hệ thống đèn hành hải. Vậy, những con tàu khổng lồ đó di chuyển thế nào trong màn đêm mà không cần đèn pha trong hành trình bình thường? Hãy cùng tôi giải mã bí ẩn đó ở phần tiếp theo nhé. Điều khiến tôi bất ngờ là, nếu hỏi 100 người rằng muốn đi an toàn trong bóng tối thì cần gì, có lẽ 99 người sẽ trả lời, cần đèn sáng để nhìn rõ hơn. Nhưng với tàu biển, đó lại không phải bài toán quan trọng nhất. Khi tìm hiểu tôi mới biết, trên đường bộ, đèn pha phát huy hiệu quả vì ánh sáng chiếu xuống mặt đường, phản xạ từ vạch kẻ, biển báo và các vật cản, rồi quay trở lại mắt người lái. Khoảng cách xử lý tình huống thường chỉ tính bằng vài chục hoặc vài trăm mét và chiếc xe có thể giảm tốc rất nhanh nhờ ma sát giữa lốp và mặt đường. Đại dương thì không như vậy. Phía trước mũi tàu không có mặt đường để phản xạ ánh sáng, không có biển báo phát quang, không có lan can hay vạch kẻ dẫn hướng. Ngay cả khi tăng công suất đèn lên rất lớn, phần lớn ánh sáng vẫn tiếp tục truyền đi mà không tạo ra lượng thông tin đủ giá trị cho người điều khiển. Theo nguyên lý vận hành hàng hải, khoảng cách giảm tốc của tàu phụ thuộc vào kích thước, tải trọng, tốc độ, điều kiện thời tiết và dòng chảy. Với nhiều tàu thương mại cỡ lớn, quãng đường để giảm tốc đáng kể hoặc dừng hẳn có thể lên tới hơn 1 hải lý trong những điều kiện nhất định. Điều đó có nghĩa là nếu chỉ chờ đến lúc một vật thể xuất hiện trong vùng sáng của đèn pha mới bắt đầu xử lý thì có thể đã mất đi phần lớn thời gian quý giá để tránh va chạm. Đó là khoảnh khắc tôi hiểu ra một điều rất khác với trực giác. Ngành hàng hải không cố gắng giúp thuyền trưởng nhìn rõ hơn. Họ cố gắng giúp thuyền trưởng biết sớm hơn. Hai mục tiêu này nghe có vẻ giống nhau, nhưng trên thực tế lại khác hoàn toàn. Nhưng nếu chỉ cần lắp một chiếc đèn cực mạnh thì sao? Câu trả lời còn bất ngờ hơn. Có lẽ bạn từng lái xe trong sương mù hoặc mưa lớn và nhận thấy đèn pha chiếu xa, đôi khi không giúp nhìn tốt hơn. Ánh sáng bị các hạt nước li ti tán xạ ngược trở lại, làm cả màn sương phía trước sáng lên và giảm độ tương phản của vật thể ở xa. Trên biển, ngoài sương mù còn có hơi nước, muối biển lơ lửng và bụi nước do sóng tạo ra. Trong một số điều kiện, ánh sáng mạnh có thể làm tăng hiện tượng chói và khiến việc quan sát các tín hiệu quan trọng từ tàu khác trở nên khó khăn hơn. Đó cũng là lý do các quy định quốc tế không yêu cầu tàu phải trang bị những siêu đèn pha để soi đại dương. Thay vào đó, CONRES, quy tắc quốc tế phòng ngừa va chạm trên biển của Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO, tập trung vào việc các tàu phải nhận biết nhau, duy trì quan sát thích đáng và sử dụng mọi phương tiện phù hợp để phòng ngừa va chạm. SOLAS cũng yêu cầu trang bị các phương tiện điều hướng nhằm tăng cường an toàn, chứ không xem một thiết bị đơn lẻ là lời giải cho mọi tình huống. Điều thú vị là nguyên tắc này được áp dụng giống nhau từ các tuyến hàng hải đông đúc ngoài khơi Los Angeles và New York của Hoa Kỳ đến các cảng Barcelona và Algeciras của Tây Ban Nha, rồi Hải Phòng hay Cái Mép, Thị Vải của Việt Nam. Khác nhau về địa lý, khí hậu và mật độ tàu thuyền, nhưng tất cả đều cùng tuân theo một triết lý, an toàn trên biển bắt đầu từ việc nhận biết đúng tình huống, chứ không phải từ việc chiếu sáng mạnh hơn. Đến đây tôi mới hiểu, những bóng đèn nhỏ trên tàu đang làm một công việc quan trọng hơn rất nhiều so với việc soi sáng màn đêm. Chúng đang truyền đi một thứ mà không một chùm đèn pha nào có thể thay thế, đó là thông tin. Điều làm tôi bất ngờ là những bóng đèn nhỏ bé trên thân tàu lại chứa nhiều thông tin hơn cả một chùm đèn pha khổng lồ. Đó là một cú lật ngược hoàn toàn cách tôi từng nhìn về hàng hải. Trước đây, mỗi lần đứng ở bờ biển,
tôi chỉ thấy vài chấm sáng đỏ, xanh và trắng lấp lánh giữa màn đêm. Chúng giống như những bóng đèn báo hiệu đơn giản, chẳng có gì đặc biệt. Nhưng khi đọc Quy tắc quốc tế phòng ngừa va chạm trên biển (CONRES) của Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO, tôi mới biết những ánh đèn đó không được tạo ra để làm đẹp cho con tàu, cũng không phải để giúp thủy thủ nhìn rõ hơn. Chúng được tạo ra để giúp những con tàu khác hiểu chính xác con tàu này đang ở trạng thái nào. Đó là một khác biệt rất lớn. Theo CONRES, một tàu máy đang hành trình trong cấu hình cơ bản phải hiển thị đèn mạn trái màu đỏ, đèn mạn phải màu xanh lá, đèn đuôi màu trắng cùng các đèn khác theo đúng quy định về vị trí và cung chiếu. Điều quan trọng không chỉ là màu sắc mà là toàn bộ tổ hợp tín hiệu. Chính tổ hợp đó cho phép người trực ca trên tàu khác đánh giá hướng tương đối, trạng thái hành trình và nguy cơ tiếp cận gần. Đến đây tôi mới hiểu, một sự thay đổi nhỏ trong vị trí tương đối của các đèn theo thời gian có thể cho biết hai con tàu đang tiến lại gần, cắt hướng hay tách xa nhau. Nhưng cần nhấn mạnh, người trực ca không bao giờ dựa vào riêng hệ thống đèn để ra quyết định. Theo CONRES Rule 5, họ phải duy trì quan sát bằng mọi phương tiện sẵn có, kết hợp đèn hành hải với quan sát trực tiếp, radar và các thiết bị hỗ trợ phù hợp. Kỹ thuật hàng hải đã chứng minh nếu mỗi con tàu tự ý lắp thêm các dãy đèn cực sáng hoặc thay đổi màu sắc theo ý mình, hệ thống tín hiệu chuẩn hóa sẽ nhanh chóng trở nên hỗn loạn. Điều bảo vệ hàng triệu người đi biển suốt nhiều thập kỷ là việc mọi con tàu đều nói cùng một ngôn ngữ. Đó là lý do, dù bạn đứng ở cảng Los Angeles hay New York của Hoa Kỳ, quan sát tàu cập Barcelona hoặc Algeciras của Tây Ban Nha, hay nhìn những đoàn tàu ra vào Hải Phòng và Cái Mép, Thị Vải của Việt Nam, bạn vẫn thấy cùng một hệ thống tín hiệu. Khác quốc gia, khác ngôn ngữ, khác văn hóa, nhưng các quy tắc nhận biết cơ bản vẫn giống nhau. Chính sự chuẩn hóa đó giúp giao thông hàng hải quốc tế vận hành an toàn. Vậy nếu hệ thống đèn này chỉ giúp các con tàu hiểu nhau, thì ai sẽ giúp chúng phát hiện những thứ không phát ra bất kỳ ánh sáng nào? Đó mới là lúc câu chuyện bước sang chương thú vị nhất. Bởi phía sau những bóng đèn tưởng như đơn giản ấy là cả một hệ thống công nghệ được thiết kế để bù đắp giới hạn của mắt người. Và chính sự kết hợp giữa nhiều nguồn thông tin khác nhau mới là chìa khóa tạo nên an toàn hàng hải hiện đại. Nhưng đây mới là lúc câu chuyện trở nên hấp dẫn. Chúng ta cùng tìm hiểu những con tàu làm thế nào để phát hiện những thứ hoàn toàn không phát ra ánh sáng. Một khúc gỗ trôi sau bão. Một chiếc xuồng đánh cá nhỏ. Một container rơi xuống biển. Hay một cơn mưa lớn che khuất gần như toàn bộ tầm nhìn. Lúc đó tôi mới hiểu những gì mình từng nghĩ, an toàn hàng hải hiện đại chưa bao giờ phụ thuộc vào một thiết bị duy nhất. Nó được xây dựng bằng nhiều lớp thông tin liên tục kiểm tra lẫn nhau. Radar là lớp đầu tiên. Radar phát xung vô tuyến rồi thu tín hiệu phản xạ để xác định vị trí tương đối của mục tiêu. Nhờ nguyên lý này, radar vẫn hỗ trợ phát hiện nhiều mục tiêu trong điều kiện ban đêm hoặc khi tầm nhìn bị hạn chế. Tuy nhiên, radar không hoàn hảo. Sóng biển, mưa, kích thước mục tiêu và đặc tính phản xạ đều có thể ảnh hưởng đến chất lượng tín hiệu. Chính vì vậy, CONRES quy tắc 5 yêu cầu người trực ca phải duy trì proper lookout bằng mọi phương tiện thích hợp, chứ không được phụ thuộc vào riêng radar. Tiếp theo là AIS, hệ thống nhận dạng tự động. Nếu radar cho biết có một mục tiêu phía trước, thì AIS có thể bổ sung thông tin mà chính con tàu kia đang phát đi, như tên tàu, số nhận dạng, vị trí, tốc độ và hướng hành trình. Nhưng đây cũng là điểm rất dễ bị hiểu sai. AIS không phát hiện mọi vật thể trên biển và không phải mọi phương tiện đều thuộc diện bắt buộc trang bị hoặc luôn phát tín hiệu. Vì vậy, IMO luôn coi AIS là công cụ hỗ trợ nâng cao nhận thức tình huống, không thay thế quan sát trực tiếp hay radar. Lúc này tôi mới hiểu ý nghĩa của cụm từ Situational Awareness, nhận thức tình huống. Một con tàu hiện đại không nhìn thế giới bằng một đôi mắt mà đang liên tục ghép hàng chục mảnh thông tin thành một bức tranh hoàn chỉnh, mắt người, radar, AIS, hải đồ điện tử, định vị vệ tinh, kinh nghiệm của người trực ca và quy trình vận hành. Điều thú vị là, triết lý này đang được mở rộng sang tàu tự hành. IMO đã thông qua Mascot, phiên bản không bắt buộc theo nghị quyết MSC.595/111, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2026, nhằm xây dựng khuôn khổ an toàn cho tàu tự hành và tàu điều khiển từ xa. Bộ quy tắc này nhấn mạnh quản lý rủi ro, thiết kế hệ thống và khả năng phối hợp giữa nhiều công nghệ. Theo DNV, các hệ thống tự hành hiện đại phải kết hợp nhiều nguồn dữ liệu khác nhau, từ radar, camera nhiệt đến AIS và các cảm biến khác tùy thiết kế, bởi không có cảm biến nào hoạt động tối ưu trong mọi điều kiện. Giá trị lớn nhất nằm ở sensor fusion, tức đối chiếu và tổng hợp dữ liệu để giảm điểm mù và tăng độ tin cậy. Hoa Kỳ đang thử nghiệm nhiều mô hình tàu tự hành và điều khiển từ xa. Tây Ban Nha đẩy mạnh số hóa tại các cảng như Barcelona. Còn tại Việt Nam, khi lưu lượng tàu qua Hải Phòng
và cái mép, thị vải tiếp tục tăng, việc kết hợp giữa con người, công nghệ và quy trình theo chuẩn quốc tế ngày càng trở thành yếu tố quyết định đối với an toàn hàng hải. Điều đáng kinh ngạc là con người đã tạo ra một hệ thống biết thừa nhận giới hạn của từng công nghệ để chúng hỗ trợ lẫn nhau thay vì cạnh tranh với nhau. Sau tất cả những gì tìm hiểu được, tôi thấy thay vì hỏi vì sao tàu biển không dùng đèn pha, hãy hỏi tàu biển cần giải quyết vấn đề gì. Tàu không cần biến màn đêm thành ban ngày. Điều chúng cần là phát hiện nguy cơ đủ sớm, truyền đạt trạng thái của mình đủ rõ và đưa ra quyết định đủ chính xác. Đó cũng là triết lý xuyên suốt của Conres, SOLAS và các tiêu chuẩn hàng hải hiện đại, không có thiết bị nào tuyệt đối an toàn nếu tách rời khỏi quy trình và con người. Có lẽ đó là điều khiến tôi yêu thích những chủ đề như thế này. Phía sau một bóng đèn nhỏ trên mạn tàu không chỉ là một thiết bị điện mà là hàng chục năm nghiên cứu, những bài học từ tai nạn, sự hợp tác giữa nhiều quốc gia và nỗ lực không ngừng để giảm rủi ro trên biển. Lần tới, nếu bạn đứng trước bờ biển ở Việt Nam, ngắm những con tàu ngoài khơi California của Hoa Kỳ, hay đi dọc cảng Barcelona của Tây Ban Nha, hãy thử quan sát những ánh đèn đỏ, xanh và trắng ấy thêm lần nữa. Biết đâu, bạn sẽ nhận ra mình đang chứng kiến một ngôn ngữ đã âm thầm bảo vệ hàng triệu con người và giữ cho dòng chảy thương mại toàn cầu vận hành suốt nhiều thập kỷ. Đến cuối hành trình này, điều đọng lại trong tôi là một bài học rất giản dị, điều chúng ta cho là hiển nhiên chưa chắc đã là sự thật. Chỉ vì ô tô cần đèn pha để nhìn đường, không có nghĩa tàu biển cũng phải làm như vậy. Một giải pháp hiệu quả trong môi trường này không có nghĩa nó sẽ đúng trong một môi trường khác. Đó cũng là lý do các tiêu chuẩn quốc tế như CONRES và SOLAS của Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO không xây dựng trên cảm tính mà dựa trên hàng chục năm nghiên cứu, kinh nghiệm vận hành và bài học từ các sự cố thực tế để giảm thiểu rủi ro và bảo vệ tính mạng con người. Tôi nghĩ trong cuộc sống hàng ngày, trước một thông tin lan truyền trên mạng, một mẹo được nhiều người chia sẻ, hay một quan điểm tưởng như ai cũng biết, có lẽ điều đáng làm nhất là dừng lại vài phút để tự hỏi, điều này có thật sự đúng không? Bằng chứng ở đâu? Thói quen tìm hiểu sẽ giúp chúng ta đưa ra những quyết định sáng suốt hơn trong học tập, công việc và cuộc sống. Tôi rất muốn nghe ý kiến của bạn. Trước khi xem video này, bạn có từng nghĩ tàu biển phải dùng đèn pha cực mạnh để soi đường vào ban đêm không? Hãy để lại câu trả lời của bạn dưới phần bình luận để mọi người cùng trao đổi, biết đâu chúng ta sẽ có thêm nhiều góc nhìn thú vị. Nếu bạn yêu thích những video giải mã khoa học và những sự thật ẩn sau các điều quen thuộc, hãy xem những video khác trên DECODE 360 Lab. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ tôi có thêm động lực tiếp tục làm những video chất lượng. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.